Thân chào các bạn của anh Sư Tử. Dạo gần đây anh Sư Tử thấy nổi lên một bộ phim rất hot, có tên là Trò chơi con mực. Ây, nghe rất là quán nhậu đúng không? Thực ra thì nội dung phim cũng khá là hay đó nha. Sau khi xem hết các tập phim con mực trên Netflix, anh Sư Tử có đôi lời tâm sự với các bạn. Một chút review phim, cũng là một chút review lại cuộc đời mình. Có vẻ như có khá nhiều điều để chia sẻ đây. Rồi tới luôn nha. Squid Game là bộ phim kể về một trò chơi sinh tồn được phát triển bởi một tổ chức bí mật tại một địa điểm bí mật, gồm 456 người tham gia. Có thể nói họ là những kẻ thua cuộc và bế tắc trong cuộc sống hiện thực. Họ phải tham gia 6 vòng chơi để kiếm ra người chiến thắng với mức phần thưởng khổng lồ 45,6 tỷ won. Những kẻ thua cuộc phải trả giá bằng chính mạng sống của mình. Trò chơi con mực là một trò chơi dân gian của trẻ em Hàn Quốc. Nó được gọi là con mực vì sân chơi được vẽ giống như hình một con mực ống. Luật chơi rất đơn giản gồm hai phe tấn công và phe phòng thủ. Để giành chiến thắng, phe tấn công phải di chuyển trong vạch và tiến đến được hình tam giác nhỏ trên đầu ống mực. Về phía phe phòng thủ, họ sẽ kiếm mọi cách để phe tấn công không tiến được đến đích cuối, có thể khiến phe tấn công ra khỏi vạch hoặc dẫm phải vạch. Như vậy phe phòng thủ có thể giành chiến thắng. Đây cũng là trò chơi cuối cùng trong những ván đấu sinh tử trong bộ phim để kiếm ra người chiến thắng và sở hữu mức phần thưởng khổng lồ 45,6 tỷ won. Nó được lấy tiêu đề chính cho tên phim. Tại sao vậy? Xin nhắc lại đây không phải là một kênh gì cáp phim, nên chính vì thế để tôn trọng quyền tác giả, anh Sư Tử khuyên các bạn hãy mở Netflix lên xem và cảm nhận bộ phim một cách chân thực nhé. Xét một cách tổng quan, nếu bạn đã từng yêu mến những bộ phim sinh tồn đấu trí máu me nổi tiếng của Nhật, thì không thể nào không nhớ tới những bộ phim như A The Godville, trò chơi sinh tồn, Like a Game, trò chơi dối trá. Nhưng thưa các bạn, đây là một bộ phim của Hàn Quốc, thế nên khó tránh khỏi nội dung không được như các bạn kỳ vọng. Nhưng nói chung với anh Sư Tử, đây là một bộ phim rất đáng xem. Không chỉ vì là một bộ phim giải trí, mà còn vì những giá trị nhân văn mà bộ phim mang lại, đáng để suy ngẫm. Thứ nhất về tình người, thứ hai về những bài học hay ho mà từ lâu rồi có lẽ chúng ta đã quên mất. Trò chơi con mực, anh Sư Tử rút ra được những chân lý hết sức tinh tế mà nhà làm phim đã cố ý gửi gắm vào. Thử ngẫm lại xem cuộc đời bạn có khi nào giống như anh nói không nhé. Điều thứ nhất, cuộc đời vốn luôn bất công. Trong phim, anh Sư Tử ấn tượng nhất là nhân vật này. Bộ phim khắc họa một gã đàn ông phải nói là bế tắc trong cuộc đời, chịu những nỗi đau lòng mà bất cứ thằng đàn ông nào cũng không muốn chịu đựng, như gia đình tan vỡ, kéo theo đó còn không có công ăn việc làm ổn định, không có tiền trang trải những điều bình thường nhất, đến nỗi mẹ già còn phải lo lắng và cho tiền ngược lại, dù bà cũng đang bị chứng tiểu đường quái ác hành hạ cơ thể. Nhân vật thứ hai, một gã hàng xóm của anh bế tắc, học giỏi có tiếng và thông minh nhất xóm, mở công ty riêng nhưng làm ăn thất bại, nợ nần chồng chất. Với những áp lực về danh dự cá nhân và gia đình, anh này trở nên bế tắc đến mức cũng tìm đến con đường tự tử với số nợ khổng lồ mà chúng Việt lót cũng không trả nổi. Đây là một nhân vật có sự tham vọng cao, là loại người có thể dùng trí thông minh và thủ đoạn để đạt được mục đích cá nhân. Hai tuyến nhân vật này sẽ dây mơ dễ má với nhau trong phim, sẽ rất thú vị đấy. Toàn bộ các nhân vật ai cũng có những nỗi khó khăn riêng, giống như đạo diễn đang vẽ ra một xã hội thu nhỏ ở bên ngoài với hỉ, nộ, ái, ố. Ở đây, anh Sư Tử không nói nhiều về phim nữa, chỉ chấm phá một vài triết lý đáng suy ngẫm cho các bạn cùng chiêm nghiệm. Nhìn nhân vật chính chìm vào hố sâu của bế tắc, mình cảm thấy chạnh lòng. Đó là cái cảnh anh phải đến nhà vợ cũ mượn tiền, sau đó bị từ chối và bị chồng mới đưa cục tiền với một điều kiện là tránh xa gia đình anh ta ra. Tôi nhìn thấy đâu đó câu chuyện này không mới, nhưng cũng đủ thấm thía cho cánh mày râu. Những câu chuyện đó xảy ra hàng ngày, hàng giờ trong cuộc sống này. Đôi khi tôi cũng như vậy, nhiều hoài bão và mơ ước, nhưng luôn bị chữ tiền làm cho yếu đuối và bạc nhược. Đổi lấy chữ khinh thường khi không có tiền trong tay, chúng ta cũng nhận lấy những cay đắng từ những người thân yêu của mình. Thật chua xót phải không? Nhưng đời là vậy, có người thành công, cũng có những mảnh số phận xui rủi trên đường đời, thế nên trò chơi con mực là cứu cánh, là hy vọng lớn nhất mà những người đang thảm hại muốn bấu víu vào. Tôi đã dành cả một ngày để xem hết bộ phim để cảm nhận được một thứ. Đó là, lòng tin là thứ quý giá nhất để tồn tại. Một câu nói xuyên suốt bộ phim là, tôi làm sao có thể tin anh. Thật trớ trêu là 456 con người, đủ mọi thành phần, tốt có xấu có, cuối cùng dẫm đạp lên nhau mà sống. Đơn giản thôi, vì cuộc đời này nếu càng trưởng thành, bạn sẽ càng nhận ra lòng tin là thứ xa xỉ nhất. Có những người vì đồng tiền, vì chữ lợi mà đang tâm vùi dập bạn, thậm chí tiêu diệt bạn chỉ để bước tiếp trong cuộc sống. Tôi chua xót coi đó là quy luật của cuộc đời. Nhưng nếu coi hết bộ phim con mực và quay lại, tôi chắc chắn bạn sẽ thấy mình ở trong nhân vật bên trái màn hình này. Đã có những người tôi rất coi trọng họ, yêu thương họ như ân nhân, như anh em, như đồng đội.
để rồi nhận lấy những lừa dối đến nỗi phải đổi cả mạng sống. Nhưng tôi yêu ánh mắt thật thà của tôi. Cũng như anh bạn Ali. Dù sao thì cuộc đời tôi cũng chưa từng suôn sẻ, nhưng tôi luôn muốn trong tim còn chút niềm tin về con người. Xin hãy đừng vì tiền mà quên ân nghĩa ở đời bạn nhé. Xét cho cùng sống mà đánh mất đi trái tim thật thà, vị tha trong bản thân mình thì xem như đã không còn tồn tại nữa rồi. Trong những năm tháng sống trên cõi đời này, bạn sẽ bằng trải nghiệm, bằng cảm quan của mình mà nhận ra rằng món nợ lớn nhất đời người là món nợ tình cảm. Ai rồi cũng có trong tim mình một mái nhà. Có cha, có mẹ, có anh em, có ruột thịt, có bạn bè, có tình yêu. Nhập nhằng theo tháng năm ta có những mối quan hệ đặc biệt. Chúng ta mắc nợ nhau một lời xin lỗi, một lời cảm ơn vì đã xuất hiện trong đời. Thật tiếc khi cô bé này dành tất cả những thứ mình có để đổi lấy mái ấm gia đình. Những băn khoăn trong tôi là liệu một ngày tôi nhắm mắt, có ai đó vì tôi mà nói: "Này cảm ơn nhé, cảm ơn vì đã đi cùng tôi một chặng đường." Tôi nhận ra, bản thân chúng ta là những cá thể đơn độc cần được nuôi dưỡng bằng tình yêu. Nếu không sẽ khô héo và lạnh lùng lắm. Xem phim xong, tôi cũng tự hỏi mình đã bao lâu rồi, tôi chưa mở miệng nói lời yêu với những người thân bên mình. Mùa dịch Covid này một lần nữa cũng đang tra vấn trái tim tôi. Lỡ may ai đó mà tôi yêu quý mất đi, hay tôi biến mất, cái còn lại trong tôi là điều gì? Đời vô thường lắm, nên hãy yêu thương nhau nhiều hơn mỗi ngày. Thật thiếu sót khi tôi không chia sẻ với các bạn điều này. Đó là sau khi xem hết phim Trò chơi con mực, tôi rút ra một chân lý. Hay không bằng hên. Câu này luôn đúng trong mọi hoàn cảnh nha các bạn. Squid Game làm tôi nhớ đến một bộ phim đã quá kinh điển là A The God Kill của Nhật Bản. Cuối phim, cô bạn gái của nhân vật chính dù đã rất cố gắng và có được sự hậu thuẫn tuyệt vời từ tài trí và tình yêu của nam chính nhưng cũng bỏ mạng vì một yếu tố then chốt. Lúc đó hình nhân Dazuma chết chóc đã nói, để có thể tồn tại đến bây giờ thì trí lực, thể lực, trí tưởng tượng, ba thứ trên cần phải phát huy tối đa. Tuy nhiên vẫn còn một thứ nhất định không thể thiếu trong mọi cuộc chơi. Đó chính là vận may. Quả thật tôi cũng luôn cho rằng vận may là thứ không phải ai cũng có được. Sống trong cuộc đời này, quá nhiều cạm bẫy và khó khăn. Nếu chỉ giỏi thôi cũng chưa phải là đủ. Nếu vận may mỉm cười, chúng ta đôi khi sẽ vượt qua những khó khăn ấy một cách suôn sẻ. Đôi khi vận may cũng là một món quà mà Thượng Đế trao tặng cho những ai có trái tim chân thành và biết hy sinh vì người khác. Đừng sợ nghèo khó. Chỉ sợ một ngày hàng đống tiền đổ xuống đầu bạn. Lúc đó phải tập làm quen dần với cuộc sống giàu sang đột ngột đấy. Bạn biết đấy, tôi nghĩ khi chiến thắng trò chơi con mực được gần ấy tiền, anh nam chính sẽ tận hưởng những thú vui tao nhã như là đi du lịch, mua sắm những thứ xa xỉ nhất để thỏa mãn vùi lấp những năm tháng nghèo hèn, cơ cực của mình. Ai cũng sẽ nghĩ vậy thôi. Nhưng hình ảnh về lòng biết ơn đã tạo ra trong lòng tôi nhiều suy nghĩ. Tiền quý giá thật đấy, mua được hết tất cả những thứ mà ta hằng ước mơ, mà chẳng thể mua lại hạnh phúc mà ta đã từng đánh mất, chẳng mua nổi mạng sống của những người thân yêu đã qua đời, cũng chẳng thể mua lại thời gian, tuổi trẻ và những sai lầm đã gây ra. Giá trị thật sự của đồng tiền là những gì ta làm được kể từ khi cho đi. Có thể vài triệu không thể mua được một đêm vui, nhưng vài triệu lại cho một ai đó một khoảng thời gian no đủ, yên ấm. Nếu có gần 1.000 tỷ như anh ấy, bạn có sẵn lòng bỏ hết tất cả và đổi lấy một ngày hạnh phúc trọn vẹn không? Tôi tự nhận mình là kẻ duy nhất nói không cần tiền đấy. Nói thật chứ tôi chỉ cần vừa đủ. Để hạnh phúc của tôi không quá bận tâm vì cơm áo gạo tiền. Cũng chẳng cần quá nhiều để tranh giành, xích mích, dẫm đạp lên người khác mà sống. Nếu cho đi mà nhận lại sự chân thành thì bạn thật sự chẳng bao giờ nghèo cả. Riêng anh sư tử thì luôn tâm niệm một câu. Nếu nỗi buồn là vật chất thì anh là kẻ giàu nhất thế gian. Chỉ mong ai cũng hiểu được, vốn quý giá nhất chẳng bao giờ là tiền cả, là tình cảm đấy bạn. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Thật sự bộ phim Trò chơi con mực không đơn thuần là một bộ phim giải trí, mà chứa đựng nhiều ý nghĩa nhân văn ở trong đó. Không xét về tính chuyên môn thì đây là một bộ phim hay và đáng xem nhất trong mùa dịch. Hy vọng các bạn cũng như tôi, sau khi xem phim cũng nghĩ ngay tới một lúc nào đó, nếu được mời tham gia trò chơi con mực. Biết đâu tôi cũng sẽ đồng ý. Không chỉ vì tiền, mà tôi muốn xem giữa cuộc đời này, liệu có thứ gọi là lòng nhân ái hay yêu thương vượt qua được sức mạnh đồng tiền hay không? Cảm ơn các bạn đã ủng hộ và theo dõi kênh YouTube Anh Sư Tử. Để ủng hộ cho Anh Sư Tử ra những video hay và hấp dẫn khác, hãy nhấn like và subscribe cho Anh Sư Tử. Nhớ nhấn chuông để theo dõi các video đăng tải mới nhất của Anh Sư Tử nữa nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Đừng ngại chia sẻ những bình luận của các bạn về những chủ đề của Anh Sư Tử ở phần bình luận bên dưới. Mến chúc các bạn nhiều sức khỏe và bình an nhé.